도시였고 무역의 중심지였기 때문에 매우 중요한 도시였습니다. Capernaum là một thành ở gần biên giới và là trung tâm thương mại nên là nó là một thành rất quan trọng. 또한 군사적으로도 매우 중요한 곳이었습니다. Và đây cũng là một thành có tầm quan trọng về quân sự. 하이퐁하고 굉장히 비슷한 도시입니다. Capernaum cũng tương tự như thành phố Hải Phòng của chúng ta. 사람들이 많이 살고 있는 곳이었기에 예수님은 가버나움에 여러 번 가셔서 복음을 전하셨습니다. Vì là một nơi có rất đông người sinh sống nên là rất nhiều lần Chúa Giêsu đã đi đến thành Capernaum và Ngài đã rao giảng về tin lành và dạy dỗ lời Chúa. 당시 이스라엘은 로마의 지배 아래에 있었기 때문에 군대를 만들 수가 없었습니다. Thời đó vì Israel nằm dưới sự thống trị của đế quốc La Mã nên là không được tổ chức và xây dựng quân đội. 그래서 갈릴리에 있었던 군인들은 이스라엘 사람들이 아니라 다른 나라 사람들이었습니다. Vì vậy thời bấy giờ những người lính đang ở Israel lúc bấy giờ không phải là người Israel nhưng mà họ đến từ các quốc gia khác nhau. 로마는 이 군대를 통솔할 수 있는 백부장을 세웠습니다. Và đế quốc La Mã đã bổ nhiệm một viên đội trưởng để chỉ huy quân đội này. 백부장은 보통 100명 규모의 군대를 통솔하는 지휘관입니다. Người đội trưởng này thường là một người chỉ huy một đội quân lên đến khoảng 100 người. 그리고 백부장은 로마 사람이거나 로마 시민권을 갖고 있는 사람입니다. Và người đội trưởng này thường là một người La Mã hoặc là một người có quốc tịch La Mã. 이스라엘 입장에서 볼 때 백부장이나 군인들은 모두 하나님을 모르는 이방인입니다. Nhìn từ góc độ của người Israel thì thầy đội và những người lính đang có mặt ở đấy đều là những người ngoại, họ không nhận biết Đức Chúa Trời. 그런데 이상한 일이 벌어졌습니다. Nhưng có một điều hết sức kỳ lạ đã xảy ra. 바로 유대인의 장로들이 백부장의 부탁을 받고 예수님을 찾아갔습니다. Đó chính là những trưởng lão của người Do Thái đã nhận lời nhờ vả của thầy đội và họ đã đến tìm gặp Đức Chúa Giêsu. 유대인 장로들은 누가 부탁한다고 해서 들어주는 사람이 아닙니다. Các trưởng lão của người Do Thái không phải là người dễ dàng có thể làm theo điều mà bất kỳ một ai đó yêu cầu. 특히 이방인하고는 같은 자리에 있는 것도 싫어하는데 어떻게 이방인의 부탁을 들어주겠습니까? Đặc biệt là họ không thích ở cùng với cả dân ngoại. Vậy thì tại sao các trưởng lão Do Thái lại có thể dễ dàng nhận lời nhờ vả của một người ngoại như vậy được? 그리고 유대인 장로들은 아직 예수님을 믿지 않고 있습니다. Và các trưởng lão Do Thái thì cũng chưa tin nhận Đức Chúa Giêsu. 웬만해서는 예수님을 찾아갈 사람들이 아닙니다. Vì vậy họ cũng không phải là những người sẽ dễ dàng có thể đi đến tìm gặp Đức Chúa Giêsu được. 그런데 그들이 예수님을 찾아간 이유는 오직 백부장의 부탁이 있었기 때문입니다. Thế nhưng lý do họ đến tìm gặp Chúa Giêsu bởi vì họ đã nhận lời nhờ của thầy đội và đã đi tìm gặp Chúa. 게다가 간절히 구합니다. Và hơn nữa họ còn khẩn thiết nài xin Chúa Giêsu. 이 사람은 도움을 받을 만한 자격이 있다고까지 말합니다. Và thậm chí họ còn thưa với Chúa Giêsu rằng thầy đội là người xứng đáng để Chúa nhậm lời và xứng đáng được nhận sự giúp đỡ. 정말 흔한 일이 아닙니다. Thật sự những việc đang xảy ra là một việc hết sức kỳ lạ. 도대체 어떤 일이 있었던 것일까요? Rốt cuộc thì không biết là có chuyện gì đang xảy ra ở thời đó nhỉ? 이 백부장이 사람들에게 감동을 주었기 때문입니다. Bởi vì thầy đội đã làm cho các trưởng lão Do Thái, những người này rất là cảm động. 여기서 우리가 먼저 알아야 할 것은 이 백부장이 믿음의 사람이었다는 것입니다. Điều đầu tiên chúng ta cần nhận biết ở đây đó là thầy đội là một người có đức tin. 사랑하고 아끼는 종이 죽게 되었을 때 예수님에 대한 소문을 들었습니다. Khi người đầy tớ mà thầy đội hết mực yêu quý và trân trọng sắp chết thì ông nghe nói về Đức Chúa Giêsu. 그리고 유대인의 장로들에게 부탁을 해서 예수님께 사랑하는 종을 고쳐달라고 요청했습니다. Và ông đã
nhờ các trưởng lão Do Thái đến tìm gặp Đức Chúa Giêsu để xin Chúa giải cứu người đầy tớ yêu dấu của ông. 예수님도 이만한 믿음을 만나본 적이 없다라고 그의 믿음을 인정하셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu cũng thừa nhận đức tin của thầy đội và Ngài nói rằng Ngài chưa từng thấy một lớp đức tin lớn dường ấy. 지금까지 종이나 노예를 살려달라고 찾아온 사람은 한 명도 없었습니다. Từ trước đến nay chưa từng có ai đến để xin Chúa Giêsu, xin Ngài giải cứu cho người đầy tớ hay là nô lệ của mình cả. 백부장이 하나님의 사랑과 은혜에 대해 이미 경험했다는 것을 알 수 있습니다. Chúng ta có thể biết chắc một điều rằng thầy đội là một người đã từng được kinh nghiệm về tình yêu và ân điển của Đức Chúa Trời. 백부장은 사람들에게 감동을 주는 사람이었습니다. Thầy đội là một người đã làm cho mọi người, cho những người này rất là cảm động. 먼저 종과의 관계가 감동을 줍니다. Trước tiên là mối quan hệ của ông đối với người đầy tớ đã làm cho mọi người rất cảm động. 백부장의 사랑하는 종이 죽게 되었습니다. Người đầy tớ rất thiết nghĩa, rất yêu quý của ông đang bị bệnh và gần chết. 이 사랑이라는 말과 종이라는 말은 어울리지 않습니다. Các từ vựng người đầy tớ yêu quý và từ đầy tớ vốn không có sự liên kết với nhau. 종은 노예를 말하는데 당시 노예는 사람으로 여겨지지 않았습니다. Đầy tớ là một từ để nói về người nô lệ và thời bấy giờ thì người nô lệ không được đối xử như một con người bình thường. 노예는 물건이었고 재산이었습니다. Nô lệ chỉ được coi như là một thứ hàng hóa hay là một tài sản mà thôi. 병들어 죽을 것 같은 노예는 버리는 것이 일반적이었습니다. Các nô lệ bị ốm gần chết rồi bị bỏ đi là một chuyện hết sức bình thường. 여기서 사랑하는의 정확한 번역은 존중받는 또는 소중하다라는 뜻입니다. Cách giải nghĩa của từ yêu quý đó chính là được tôn trọng và hoặc là quý trọng. 더 구체적으로 말하면 아래에서 위를 바라보는 감정을 뜻합니다. Giải thích một cách cụ thể hơn đó chính là một cảm xúc mà chúng ta nhìn lên ai đó một cách ngưỡng mộ. 따라서 백부장이 종을 대하는 태도는 위에서 아래를 바라보거나 사람 대 사람으로 대한 것을 넘어섭니다. Do đó, cách đối xử của thầy đội đối với người đầy tớ của ông còn hơn cả cách trọng đãi của một người bề trên đối với người bề dưới hoặc là một sự quý trọng của người này dành cho người khác. 오히려 자기를 낮춰서 섬기는 자세로 종을 소중하게 여기고 있습니다. Trái lại, thầy đội đối xử với người đầy tớ của mình bằng một thái độ hạ mình phục vụ. 신분과 위치를 넘어서서 아끼고 사랑하는 모습이 얼마나 아름답습니까? Cách thầy đội yêu quý và trân trọng người đầy tớ của mình vượt ra khỏi chức vụ và địa vị của ông thật đẹp đẽ biết dường bao. 당연히 칭찬받을 일이지만 백부장은 칭찬받지 못했습니다. Thật sự đây là một điều rất đáng để được khen ngợi, thế nhưng thời đó thì thầy đội không nhận được sự khen ngợi. 왜냐하면 당시 사회에서는 높은 사람이 낮은 사람을 사랑하고 아끼는 것을 칭찬하지 않고 자랑하지도 않았습니다. Bởi vì trong xã hội thời đó không khuyến khích người có địa vị cao phải chăm sóc cho kẻ có địa vị thấp hoặc là phải chăm sóc những đầy tớ không còn giá trị hoặc là những nô lệ gần chết. 종을 사랑하고 살리고자 했던 이 백부장의 노력은 사람들에게 감동을 주는 것이 아니라 너무나도 보기 싫고 꼴 보기 싫은 것이었습니다. Nghĩa là hành động yêu quý người đầy tớ và nỗ lực để cứu sống người đầy tớ của thầy đội không phải là điều có thể làm cho người khác cảm động, và trong con mắt của những người thời đó thì đấy là một chuyện xui xẻo và họ không hề thích điều đó. 이런 상황에서 백부장이 종을 사랑했다라는 것은 정말로 흔치 않은 일입니다. Thì những điều mà thầy đội người La Mã đã làm chính là một điều hết sức lạ lùng. 백부장이 왜 자신의 종을 사랑하고 존중했는지 알 수는 없습니다. Chúng ta không biết được lý do tại sao thầy đội lại yêu quý và trân trọng người đầy tớ của mình đến như thế. 종이 일을 엄청 잘하거나 그냥 백부장의 마음에 들었을 수도 있습니다. Có thể người đầy tớ này anh ta đã làm rất tốt công việc của mình
hoặc có thể anh ta đã khiến cho thầy đội hết sức hài lòng vì những hành động của anh ta. 그러나 이유를 떠나서 이 백부장의 특별한 마음과 태도가 사람들에게 감동을 주었습니다. Nhưng bất kể lý do là gì thì tấm lòng và thái độ khác biệt của thầy đội đã khiến cho mọi người hết sức cảm động. 사랑하는 성도 여러분, 사람을 감동시키는 것은 바로 이것입니다. Thưa quý ông bà anh chị em, chính điều này đã làm cho mọi người rất cảm động. 특별한 태도와 남다른 마음이 사람을 감동시키고 마음을 엽니다. Một thái độ đặc biệt và một tấm lòng phi thường đã mở lòng mọi người và đã làm cho mọi người cảm động. 교회에 다니는 것만으로는 사람들을 감동시키지 못합니다. Đến nhà thờ thôi chưa đủ để có thể khiến cho người khác cảm động. 하나님을 믿는다는 내 믿음만으로는 사람들의 마음을 열지 못합니다. Đức tin nơi Chúa Giêsu thôi cũng chưa đủ để có thể mở lòng của người khác. 믿음의 사람들은 특별한 태도와 남다른 마음을 가져야 합니다. Người có đức tin phải có một thái độ khác biệt và một tấm lòng phi thường. 원수를 원수로 갚지 않고 선으로 악을 이겨야 합니다. Chúng ta phải dùng điều thiện để chiến thắng điều ác, không trả thù và không lấy ác trả ác. 하나님은 그리스도인들의 남다른 삶의 태도를 사용하십니다. Đức Chúa Trời đang sử dụng thái độ sống khác biệt của Cơ Đốc nhân, những người tin theo Ngài. 그리스도인의 특별한 마음을 다른 사람의 마음을 여는 열쇠로 사용하십니다. Ngài sử dụng tấm lòng phi thường của Cơ Đốc nhân giống như là chìa khóa để mở khóa trái tim của người khác. 따라하는 섬김이 아니라 남다른 섬김이어야 합니다. Mỗi Cơ Đốc nhân chúng ta không nên hành động phục vụ theo kiểu làm theo người khác, nhưng mỗi hành động phục vụ của chúng ta cần có sự khác biệt. 흉내내는 마음이 아니라 특별한 마음이어야 합니다. Mỗi tấm lòng của chúng ta có không phải là giống theo đại trà theo người khác, nhưng mỗi tấm lòng của chúng ta cũng cần có sự khác biệt. 우리가 종이 되어서 섬기려는 마음으로 섬길 때가 있습니다. Thường thì Cơ Đốc nhân chúng ta phục vụ với một tinh thần giống như một người đầy tớ. 그래, 내가 종처럼 섬겨야지, 완전히 봉사해야지 라는 좋은 마음으로 시작합니다. Lúc mới đầu bước vào sự phục vụ thì chúng ta thường phục vụ với một tấm lòng. Chúng ta nghĩ rằng tôi phải phục vụ nơi này, phải phục vụ những người này như mình là một người đầy tớ, hoặc là tôi phải hoàn toàn tình nguyện khi tôi làm việc này. 그러나 다른 사람이 나를 종처럼 대할 때는 기분이 안 좋아집니다. Nhưng dễ lắm khi có một ai đó thực sự đối xử với ta như một người đầy tớ thì tâm trạng của chúng ta lại cảm thấy không hề tốt một chút nào. 뭐? 나 무시하는 거야? 내가 뭐 진짜 자기 종인 줄 알아? 라고 생각합니다. Lúc đấy có thể trong tấm lòng của chúng ta nghĩ rằng ôi tại sao họ lại coi thường mình thế? Thực sự họ đối xử với mình như một người đầy tớ thật hay sao? 그렇다면 우리는 정말 어떤 마음으로 섬겼던 것일까요? Nếu anh chị nghĩ sao về hành động mà khi mà mình làm như vậy? 종의 모습으로 흉내만 냈을 뿐 왕의 모습으로 섬겼던 것은 아닐까요? Phải chăng bề ngoài thì chúng ta hành động, chúng ta nói rằng là chúng ta phục vụ như một người đầy tớ, thế nhưng mà trong tấm lòng của chúng ta lại muốn được người khác đối xử như một vị vua hay sao? 말로는 종의 섬김이라고 했지만 실제 마음은 왕이 받는 칭찬을 듣고 싶어 했던 것은 아닐까요? Bề ngoài thì chúng ta hành động theo kiểu phục vụ giống như một người đầy tớ thật đấy, thế nhưng trong tấm lòng của chúng ta muốn được người khác khen ngợi và tôn trọng hay sao? 예수님은 종이 되어서 섬기셨습니다. Đức Chúa Giêsu của chúng ta đã đến và Ngài đã phục vụ giống như một người đầy tớ thực sự. 종이 되어 우리를 위해 죽으셨습니다. Ngài đã trở nên một người đầy tớ và đã chết thay cho mỗi chúng ta. 예수님처럼 백부장도 상전으로 자신의 종을 돌본 것이 아닙니다. Thầy đội đã không chăm lo cho người đầy tớ của mình với cương vị là một ông chủ. 백부장은 상전을 모시는 종처럼 자기의 종을 돌봤고 그를 위해 남다르고 특별한 일을 하였습니다. Thầy đội cũng đã chăm sóc cho người đầy tớ của mình như thể người đầy tớ đó chính là ông chủ của mình vậy,
điều đó thật sự khác biệt và đặc biệt. 그리스도인들은 항상 괴짜처럼 살았습니다. Các cơ đốc nhân chúng ta thường sống một đời sống khác biệt với mọi người. 백부장은 괴짜였습니다. Thầy đội cũng là một người có đời sống khác biệt. 그리스도인들의 생활은 평범하지만 삶은 평범하지 않습니다. Cơ đốc nhân, những người tin Chúa Giêsu sống một cuộc đời bình thường nhưng có đời sống không hề tầm thường. 백부장의 생활은 평범한 군인이었지만 그의 삶은 남달랐습니다. Cuộc đời của thầy đội là một người lính bình thường nhưng ông sống một đời sống thật khác thường so với mọi người. 왜냐하면 그가 예수님을 믿었고 닮았기 때문입니다. Bởi vì ông đã tin nhận Đức Chúa Giêsu và ông đang sống giống như Ngài. 저는 우리 하이폰 교회 성도들을 보면서 백부장의 모습을 봅니다. Khi mà tôi nhìn thấy các anh chị em tín hữu trong hội thánh Hải Phòng, tôi cảm thấy như mình đang được gặp thầy đội ở trong phân đoạn này vậy. 여러분의 모습은 다른 베트남 사람들하고 똑같지만 여러분의 삶을 보면서 저는 감동을 받습니다. Bên ngoài thì thật sự các anh chị em đều là người Việt Nam, nhưng các anh chị em, khi nhìn các anh chị em thì tôi cảm thấy rất là cảm động bởi các hành động của anh chị em. 여러분이 착해서도 아니고 제가 착해서도 아니고 우리 모두가 예수님을 믿기 때문입니다. Không phải bởi vì các anh chị em hiền lành đâu, nhưng mà bởi vì các anh chị em là những người có đức tin nơi Chúa Giêsu. 이 하이퐁 도시에 하이퐁 교회와 여러분이 있는 것이 너무나도 감사한 일입니다. Tôi rất biết ơn Chúa Giêsu bởi vì giữa thành phố Hải Phòng mà Đức Chúa Trời lại cho chúng ta có hội thánh Hải Phòng, và tôi biết ơn Chúa bởi vì tôi được gặp gỡ tất cả các anh chị em. 앞으로도 우리 모두 예수님을 닮은 남다른 섬김과 남다른 삶을 살 수 있기를 바랍니다. Tôi ao ước rằng sau này các anh chị em hãy tiếp tục sống một đời sống thật đặc biệt, thật khác biệt giống như Đức Chúa Giêsu. 백부장처럼 사람들에게 감동을 주고 하나님의 귀한 축복의 통로가 되는 우리 모두가 되길 주님의 이름으로 축복합니다. Trong danh Cứu Chúa Giêsu, tôi cầu nguyện xin Chúa ban phước cho tất cả các anh chị em, rồi các anh chị em sẽ có một đời sống khác biệt và làm cho những người khác cảm động giống như cách mà thầy đội đã làm. 아멘. Amen. 백부장은 유대인과 유대인 장로들에게도 감동을 주었습니다. Thầy đội cũng đã làm cho những người Do Thái và các trưởng lão Do Thái rất cảm động. 백부장은 군인이라는 직업을 가지고 가버나움에 왔습니다. Thầy đội đến thành Capernaum vì công việc của ông là một người lính. 그의 임무는 치안을 지키고 유사시의 분쟁을 진압하는 것입니다. Nhiệm vụ của ông chính là trị an và bình ổn xung đột trong những lúc cần thiết. 때로는 칼과 창을 사용해야 되고 하기 싫은 일을 해야 할 때도 있었을 것입니다. Có những lúc ông phải dùng đến kiếm và giáo mác, và có những khi ông phải làm những việc mà ông không hề muốn làm. 그런 백부장을 누가 좋아하겠습니까? Thưa anh chị em, ai có thể yêu thích một người thầy đội như vậy được không ạ? 게다가 백부장은 이방인이었기 때문에 같은 자리에 있는 것도 같이 밥을 먹는 것도 싫어했었습니다. Hơn nữa, vì thầy đội là một người ngoại, việc ở cùng với một người ngoại hay là ăn cơm cùng với một người ngoại đối với người Do Thái đó chính là một sự xúc phạm. 백부장은 태생적으로 미움과 견제를 받을 수밖에 없는 사람입니다. Chắc chắn theo lẽ thường thì thầy đội sẽ bị những người Do Thái không hề ưa thích một chút nào và họ không hề muốn đến gần ông. 백부장은 자신의 임무 때문에 유대인들과 가까워질 수 없고 또 백부장의 위치 때문에 유대인들 역시 그와 가까워질 수 없습니다. Thật khó cho thầy đội có thể đến gần được người Do Thái bởi vì nhiệm vụ của ông ấy, và cũng bởi vị trí của thầy đội cũng khiến cho những người Do Thái đến gần ông cũng rất khó khăn. 그러나 백부장은 유대인들을 위해서 회당을 지었었습니다. Thế nhưng thầy đội đã xây cất nhà hội cho người Do Thái. 회당은 단순한 건물이나 종교 생활을 하는 장소가 아닙니다.
Nhà hội không phải là một tòa nhà thông thường hay là chỉ là một nơi dành cho hoạt động sinh hoạt tôn giáo bình thường. 나라가 망해버린 유대인들은 회당은 유일하게 의지할 수 있고 마음을 둘 수 있는 장소였습니다. Đối với những người Do Thái đang bị mất nước lúc bấy giờ thì nhà hội là nơi họ có thể dựa vào và họ đặt hết tất cả các tình cảm của mình vào đó. 회당에서 하나님의 말씀을 읽고 배우면서 자신들의 정체성을 유지할 수 있었습니다. Nhờ học và đọc lời Chúa ở trong nhà hội mà những người Do Thái đã có thể giữ gìn bản sắc của dân tộc họ. 하나님의 말씀을 믿고 구약에서 약속하신 메시아를 기다릴 수 있었습니다. Những người Do Thái họ tin vào Đức Chúa Trời và họ vẫn đang chờ đợi một đấng Messi mà Đức Chúa Trời đã hứa ban cho họ trong Cựu Ước. 백부장은 유대인들을 이해했고 그들의 필요가 무엇인지 알았습니다. Thầy đội hiểu người Do Thái và ông biết nhu cầu của họ là gì. 물론 유대인들은 독립을 원했지만 그것은 백부장 영향력 밖의 일이었습니다. Tất nhiên là những người Do Thái họ muốn được độc lập, thế nhưng điều này nằm ngoài khả năng của thầy đội. 대신 백부장은 그가 할 수 있는 최고의 것을 행했습니다. Thay vào đó thì ông cố gắng làm tất cả mọi điều ông có thể làm để giúp đỡ những người Do Thái. 그저 환심을 사기 위한 것이 아니었습니다. Điều ông làm không phải để lấy lòng người Do Thái. 자기 이미지 관리를 위한 것도 아니었습니다. Những điều ông làm cũng không phải là để giữ hình tượng với ông. 그저 정말로 그들을 사랑했고 이해했습니다. Thầy đội đã thực sự yêu và hiểu người Do Thái. 백부장의 마음이 진심이라는 것은 백부장 스스로 말하고 다닌 것이 아니라 유대인 장로들이 예수님에게 말했다는 것에서 알 수 있습니다. Chúng ta có thể biết tấm lòng của thầy đội không phải là do ông tự nói ra, nhưng mà đó là do các trưởng lão Do Thái đã đến tìm gặp Chúa Giêsu và các trưởng lão Do Thái đã nói về Chúa Giêsu, nói Chúa Giêsu về thầy đội. 우리가 사는 세상에는 많은 관계들이 있습니다. Trong thế giới mà chúng ta đang sống có rất nhiều mối quan hệ. 우리도 부모와 자녀의 관계, 동료끼리의 관계, 상사와 부하 직원의 관계, 성도끼리의 관계, 한국 사람과 베트남 사람과의 관계 등 다양한 관계를 맺고 있습니다. Chúng ta có rất nhiều các mối quan hệ, chẳng hạn như mối quan hệ giữa cha mẹ và con cái, mối quan hệ giữa các đồng nghiệp với nhau, mối quan hệ giữa cấp trên và cấp dưới, mối quan hệ giữa các anh chị em cùng đức tin với nhau và có mối quan hệ giữa người Hàn Quốc và người Việt Nam. 그런 관계 속에서 잘 맞는 것도 있고 안 맞는 것도 있어요. Trong những mối quan hệ đó có những mối quan hệ đang rất tốt đẹp và có những mối quan hệ còn chưa được tốt. 이해할 수 있는 것도 있고 이해할 수 없는 것도 있어요. Một số người, một số điều chúng ta có thể hiểu được, nhưng mà một số người thì chúng ta vẫn chưa thể hiểu được. 그럴 때 우리는 어떻습니까? Như lúc như vậy thì anh chị em cảm thấy như thế nào ạ? 이해하려는 노력을 하기보다 이해할 수 없어라는 반응을 보일 때가 많습니다. Nhiều lúc thì thay vì chúng ta nỗ lực để chúng ta có thể hiểu người khác, nhưng mà chúng ta thường phản ứng cho thấy rằng là ôi tôi không thể hiểu được người này. 아니, 이해할 수 없는 것을 넘어서서 이해하지 않으려 할 때가 많습니다. Hoặc là có những lúc ngoài những điều mà chúng ta cố gắng nỗ lực để có thể hiểu họ ra thì chúng ta lại cố tình không muốn hiểu họ. 하나님의 사랑은 무조건적인 사랑입니다. Tình yêu của Đức Chúa Trời là một tình yêu vô điều kiện. 그러나 그 사랑은요, 묻지도 않고 따지지도 않는 일방적인 사랑은 아닙니다. Tuy nhiên tình yêu của Đức Chúa Trời không phải là tình yêu một chiều, yêu mà không cần bàn cãi tranh luận hay là không cần hỏi han gì. 우리를 너무나도 잘 알고 잘 이해하고 하는 사랑입니다. Đó là tình yêu của Đức Chúa Trời là một tình yêu mà Ngài hiểu rất rõ về chúng ta và Ngài thấu hiểu mọi điều ở bên trong chúng ta. 사랑하고 나서 네가 그럴 줄 몰랐다가 아니라 네가 그럴 줄 알았다. 그런데 사랑했다. 그래서 사랑했다입니다. Khi Chúa yêu chúng ta thì không phải là Chúa nói rằng là Chúa sẽ không biết là chúng ta sẽ trở thành như thế nào, nhưng bởi vì Chúa biết rằng là chúng ta như vậy
nên là Chúa yêu chúng ta. Vì chúng ta như thế nên là Chúa yêu chúng ta. 우리가 죄인인 줄 알면서도 사랑하셨고 연약한 줄 알면서도 사랑하셨습니다. Chúa yêu chúng ta khi Chúa biết chúng ta là tội nhân và Chúa biết những sự yếu đuối ở bên trong chúng ta. 우리가 베드로처럼 배신할 줄 알고 탕자처럼 떠날 줄 알면서도 사랑하셨습니다. Ngài yêu chúng ta mặc dù Ngài biết chúng ta sẽ có thể sẽ phản bội Ngài giống như Phi-e-rơ đã làm, hoặc sẽ có những lúc chúng ta sẽ bỏ Ngài đi giống như đứa con hoang đàng vậy. 로마서 5장 8절에서 우리가 아직 죄인 되었을 때 그리스도께서 우리를 위하여 죽으심으로 하나님께서 우리에 대한 자기의 사랑을 확증하셨느니라 라고 말씀하십니다. Lời Chúa trong sách Roma chương 5 câu 8 có chép rằng Đức Chúa Trời tỏ lòng yêu thương Ngài đối với chúng ta khi chúng ta còn là tội nhân thì Đấng Christ vì chúng ta chịu chết. 하나님께서 우리를 사랑하셨으니 우리도 사랑해야 한다고요? 맞습니다. Thưa anh chị em, có phải vì Chúa yêu chúng ta nên là chúng ta bắt buộc chúng ta phải yêu Ngài hay không? 하나님이 우리에게 사랑하라고 말씀하셨으니 우리도 사랑해야 한다? 좋습니다. Có phải Chúa bảo rằng chúng ta hãy yêu Ngài nên là chúng ta bắt buộc chúng ta phải yêu Ngài, phải vậy không ạ? 그러나 하나님은 우리를 아시고 우리를 이해하시고 사랑하신다라는 것을 빼면 안 됩니다. Nhưng chúng ta không thể nào chối bỏ sự thật là Đức Chúa Trời Ngài biết chúng ta, Ngài hiểu chúng ta và Ngài rất yêu chúng ta. 이해함이 없는 사랑은 율법적인 사랑이 될 수 있습니다. Yêu mà không có sự thấu hiểu đối phương thì sẽ trở thành một tình yêu độc đoán, mang tính hình thức mà thôi. 나는 사랑할 테니 당신은 그저 받아들이세요 라는 강요가 될 수 있습니다. Hoặc có thể trở thành một kiểu tình yêu ép buộc, giống như kiểu là vì tôi yêu bạn nên là bạn hãy chấp nhận tình yêu đó đi. 나는 당신을 사랑해요 라고 말을 하지만 상대는 그 사랑이 너무 힘들 수 있습니다. Có những lúc chúng ta bày tỏ cho đối phương biết rằng mình yêu họ nhưng đối phương lại cảm thấy rất mệt mỏi vì tình yêu đó. 부모가 자녀를 사랑해도 자녀를 이해하지 못하면 자녀가 힘들어합니다. Cha mẹ dù có yêu thương con cái mình đến mấy nhưng nếu không có sự thấu hiểu những đứa con thì những người con cũng sẽ cảm thấy rất là khó khăn và mệt mỏi. 성도를 사랑한다고 해도 이해가 없으면 공허합니다. Dù tất cả chúng ta có yêu các anh chị em cùng đức tin của mình nhưng mà nếu mà chúng ta không thấu hiểu họ thì tình yêu đó cũng chẳng có ích chi. 이웃을 사랑한다고 해도 이해가 없으면 무시하고 깔보게 됩니다. Tất cả chúng ta có yêu thương những người lân cận chúng ta nhưng nếu mà chúng ta không thấu hiểu họ thì cũng có lúc họ cảm thấy sẽ bị coi thường hoặc là không được trân trọng. 사랑하는 성도 여러분, 백부장이 유대인을 위해서 지어준 것은 로마 신전이 아니라 회당이었습니다. Thưa quý anh bà, anh chị em yêu dấu, nơi mà thầy đội đã xây cất cho người Do Thái không phải là đền thờ La Mã nhưng mà đó chính là nhà hội dành cho người Do Thái. 예수님이 우리에게 주신 것은 세상의 부와 명예가 아니라 자신의 생명이었습니다. Điều mà Chúa Giêsu ban cho chúng ta không phải là sự giàu có hay là của cải danh dự ở thế gian, nhưng Ngài đã ban chính mạng sống Ngài cho chúng ta. 우리를 이해하시고 사랑하신 것입니다. Đó là sự thấu hiểu và tình yêu của Ngài. 우리를 사랑하기 때문에 이해한 것입니다. Vì yêu nên có sự thấu hiểu. 우리는 하나님 저 사람을 사랑할 수 있도록 도와주세요라고 기도를 많이 합니다. 그러나 하나님 저 사람을 이해할 수 있도록 도와주세요라는 기도는 많이 하지 않습니다. Có thể lắm, nhiều lúc chúng ta cầu nguyện với Chúa rằng Chúa ơi, xin Chúa hãy giúp con có thể yêu người này. Thế nhưng chúng ta lại ít khi cầu nguyện xin Chúa rằng xin Chúa hãy giúp con hiểu họ. 그러니 이제는 이해할 수 있도록 도와달라고 기도하십시다. Vì vậy thưa anh chị em, chúng ta hãy cùng nhau đến với Chúa và hãy cầu nguyện xin Chúa giúp chúng ta có thể hiểu được những người xung quanh chúng ta. 내 방법대로 사랑하는 것이 아니라 보고 듣고 사랑합시다. Chúng ta đừng yêu người khác theo cách riêng của chúng ta, nhưng chúng ta hãy nhìn họ, hãy quan sát họ và hãy yêu họ bằng tình yêu thực sự.
한국 사람이 베트남 사람을 사랑합니다 하면서 날마다 김치만 주면 안 됩니다. Không phải là vì người Hàn Quốc rất là yêu người Việt Nam nên là mỗi một ngày người Hàn Quốc đều cho người Việt Nam kim chi. 한국 사람이 베트남 사람을 사랑하면 마잉다꼬도 주고 베트남 음식도 줘야 합니다. Khi mà người Hàn Quốc yêu người Việt Nam thì người Hàn Quốc thấu hiểu người Việt Nam cần gì và người Hàn Quốc nên tặng cho người Việt Nam bánh đa cua hoặc là bánh mì. 또 베트남 사람이 저를 사랑한다면서 날마다 증빌런 주면 안 됩니다. 네. Nếu mà anh chị em có yêu chúng tôi thì mỗi một ngày anh chị em cũng đừng đưa cho chúng tôi trứng vịt lộn nhé. 저를 사랑하면 바잉다꼬도 주고 김치도 줘야 합니다. Nếu mà anh chị em yêu tôi thì anh chị em hãy tặng tôi bánh đa cua hoặc là kim chi nhé. 내 방법대로 사랑하는 것이 아니라 보고 듣고 이해하고 사랑해야 합니다. Vì vậy anh chị em ơi, chúng ta đừng yêu người khác theo cách riêng của chúng ta, nhưng mà chúng ta hãy nhìn họ, hãy quan sát họ và hãy yêu họ, đáp ứng những điều họ cần. 그래서 사랑이 진짜 사랑이 되고 섬김이 진짜 섬김이 될 수 있도록 합시다. Nếu như vậy thì tình yêu sẽ trở nên tình yêu đúng nghĩa và những sự phục vụ thì cũng sẽ trở nên là những sự phục vụ đúng nghĩa. 그렇게 하나님의 이해와 사랑 안에서 감동을 주고 감동을 받는 우리 모두가 되길 주님의 이름으로 축복합니다. Trong danh cứu Chúa Giêsu, tôi cầu nguyện xin Chúa Ngài ban phước cho tất cả các anh chị em, xin Chúa giúp các anh chị em sẽ làm cho người khác cảm động và cũng sẽ nhận được sự cảm động từ những người khác. 아멘. Amen. 이렇게 사람들은 백부장이 종을 대하는 모습과 유대인을 위해 회당을 지어준 것을 보고 깜짝 놀랐습니다. Dân chúng rất ngạc nhiên trước cách đối xử của thầy đội đối với người đầy tớ của mình và những điều mà ông đã làm. Khi mà nhìn vào những điều đó thì họ cảm thấy rất là ngạc nhiên. 그리고 예수님도 백부장을 보고 깜짝 놀랐습니다. Và khi Đức Chúa Giêsu Ngài nhìn thầy đội thì Ngài cũng cảm thấy rất là ngạc nhiên. 예수님이 백부장을 보고 놀란 것은 바로 그의 믿음 때문이었습니다. Lý do Đức Chúa Giêsu ngạc nhiên vì thầy đội đó chính là bởi đức tin của ông. 4절에서 유대인 장로들은 이 일을 하시는 것이 이 사람에게는 합당하니이다라고 말합니다. Khi những người Do Thái gặp gỡ Chúa Giêsu và ông đã và những người này đã nói với Chúa Giêsu rằng thầy đội thật đáng cho thầy nhậm điều này. 그러나 6절에서 백부장은 주여 수고하시지 마옵소서 내 집에 들어오심을 내가 감당하지 못하겠나이다라고 말합니다. Thế nhưng thầy đội lại nói rằng lạy Chúa xin đừng tự phiền đến thế vì tôi không đáng rước Chúa vào nhà tôi. 7절에서도 내가 주께 나아가기도 감당하지 못할 줄을 알았나이다라고 말합니다. Trong câu số 7 thì thầy đội thưa với Chúa Giêsu rằng tôi cũng nghĩ mình không đáng đến cùng Chúa. 백부장은 예수님이 누구신지 확실히 알았습니다. Thầy đội biết rõ Chúa Giêsu là ai và ông tin cậy Ngài. 그리고 자신이 누구인지도 확실히 알았습니다. Và ông cũng biết rõ bản thân mình là ai. 사람들이 칭찬을 많이 하고 또 자기가 착한 일을 많이 했음에도 자기 자신이 죄인이라는 것을 그래서 거룩하신 하나님 앞에 감히 설 수 없다는 것을 알았습니다. Ngay cả khi rất nhiều người khen ngợi thầy đội và quả thực ông cũng đã làm rất là nhiều việc tốt. Thế nhưng thầy đội nhận biết ông là một tội nhân và ông không dám đứng đối diện với một Đức Chúa Trời bởi vì Ngài là đấng thánh khiết. 유대인 장로들은 예수님을 그냥 인기 많은 사람, 유명한 사람이라고 생각해서 찾아갔습니다. Đối với những người Do Thái lúc bấy giờ thì Chúa Giêsu giống như là một thầy giáo nổi tiếng. 그러나 백부장은 예수님을 하나님으로 그리스도로 여겼습니다. Vì vậy nên là những trưởng lão Do Thái thì không ngần ngại có thể là đến gần ngay Chúa Giêsu. Thế nhưng thầy đội nhận biết Chúa Giêsu là Đức Chúa Trời và ông xưng nhận rằng Ngài là Đấng Christ. 그래서 6절에서 주여라고 말했던 것입니다. Vì vậy trong câu số 6 thì ông gọi Ngài là Chúa. 하나님께 드려야 할 마땅한 존중과 영광을 보였습니다. Ông đã cho thấy sự tôn trọng và vinh quang của Đức Chúa Trời mà Ngài xứng đáng được nhận. 우리는
나를 사랑하시는 친근한 하나님에 대한 이야기를 합니다. Chúng ta thường chia sẻ về bản tánh thân thiện và sự gần gũi của Đức Chúa Trời. 예수님의 친밀하심에 대해서도 이야기합니다. Chúng ta cũng nhắc rất nhiều về sự gần gũi của Đức Chúa Giêsu. 왜냐하면 옛날에는 하나님에 대한 이해가 너무나도 무거웠기 때문입니다. Bởi vì trước đây sự hiểu biết của mọi người về Chúa còn quá cứng nhắc và nặng nề. 죄를 지으면 무조건 혼낼 것 같은 하나님, 불꽃 같은 눈으로 나를 심판하실 것 같은 하나님, 불을 내리시고 심판하시는 하나님. Trước đây do ảnh hưởng của thời đại mà mọi người không hiểu biết về Đức Chúa Trời một cách đúng đắn. Mọi người nghĩ rằng khi ai phạm tội thì Chúa sẽ nổi giận, Chúa sẽ nhìn tội dân bằng ánh mắt rực lửa, hoặc Chúa sẽ sai lửa từ trời xuống và phán xét tội nhân. 봉건 시대의 영향을 받아서 하나님을 제대로 이해하지 못했던 것입니다. Bởi vì do ảnh hưởng của thời đại nên là mọi người thường hiểu về Chúa một cách lệch lạc. 그래서 현대에 와서는 따스한 하나님, 사랑이 많으신 하나님, 인자하신 하나님, 노하기를 더디하시는 하나님에 대해 이야기하고 찬양하기 시작했습니다. Trong xã hội của chúng ta thời ngày nay thì chúng ta thường ca ngợi Chúa là Đức Chúa Trời ấm áp, Ngài là Đức Chúa Trời đầy tình yêu thương và là Đức Chúa Trời nhân từ và chậm nóng giận. 그러다 보니 하나님을 너무 가볍게 대하려는 경향이 생겼습니다. Vì vậy chúng ta ngày nay dễ lắm chúng ta có khuynh hướng đối diện với Đức Chúa Trời một cách quá là tự do. 에이 하나님 왜 그러세요? 하나님 또 그러시네 라면서 하나님의 하나님 되심을 잊어버립니다. Có nhiều lúc có thể chúng ta thưa chuyện một cách với Chúa rất là gần gũi, như là ôi Chúa ơi tại sao Ngài lại như thế? Ôi thật sự là Ngài như vậy hay sao? Và có thể chúng ta đã quên rằng Chúa là Đức Chúa Trời. 하나님은 우리와는 완전히 다른 분이십니다. Ngài là Đức Chúa Trời khác biệt hoàn toàn so với chúng ta. 그러나 동시에 우리와 함께 하시는 하나님이십니다. Nhưng đồng thời Ngài cũng là Đức Chúa Trời ở cùng chúng ta. 우리는 죄인이지만 의인이고 의인이지만 죄인입니다. Chúng ta là tội nhân, song chúng ta cũng là người công bình. Chúng ta là người công bình, song chúng ta đồng thời cũng là tội nhân. 이 두 가지의 균형이 올바른 신앙입니다. Sự cân bằng giữa hai điều này là một niềm tin đúng đắn. 믿음은 관계적인 것입니다. Niềm tin có một mối tương quan chặt chẽ. 하나님을 믿는다는 그 믿음에는 이 올바른 관계가 포함되어 있습니다. Niềm tin vào Đức Chúa Trời bao hàm một mối quan hệ đúng đắn. 사랑하는 성도 여러분, 히브리서 12장 28절 29절에 그러므로 우리가 흔들리지 않는 나라를 받았은즉 은혜를 받자 이로 말미암아 경건함과 두려움으로 하나님을 기쁘시게 섬길지니 우리 하나님은 소매라는 불이심이라라고 말씀하십니다. Thưa quý anh bà anh chị em yêu dấu, trong sách Hebrew chương 12 câu 28 29 chép rằng: như vậy vì chúng ta có phần trong một nước không hay rúng động nên hãy cảm ơn, hầu cho lấy lòng kính sợ hầu việc Đức Chúa Trời một cách đẹp lòng Ngài, vì Đức Chúa Trời chúng ta là đám lửa hay thiêu đốt. 하나님께 마땅히 드려야 할 찬양과 영광과 존귀를 들으십시다. Chúng ta hãy cùng nhau dâng lời ngợi khen, sự vinh hiển và tôn vinh và những sự cảm tạ mà chúng ta cần phải làm với Chúa. 나의 의로움을 자랑하지 말고 나의 수고와 선한 행실을 자랑하지 말고 오직 하나님께 겸손하게 구합시다. Đừng khoe khoang về sự công bình của mình, cũng đừng khoe khoang về các hành động hay là các việc thiện mà mình đã làm, nhưng chúng ta hãy khiêm nhường tìm kiếm Chúa. 이것이 믿음입니다. 아멘. Điều đó chính là đức tin của chúng ta. Amen. 이런 바른 믿음이 있었기 때문에 7절에서 말씀만 하사 내 하인을 낫게 하소서라는 이 백부장의 기도가 진짜 믿음의 기도인 것입니다. Bởi đức tin đúng đắn này nên là trong câu số 7, thầy đội đã thưa với Chúa rằng: xong xin phán một lời thì đầy tớ tôi sẽ được lành. 그러나 이 7절의 기도도 중요하지만 더 중요한 것은 6절에서 그 믿음의 관계입니다. Sự cầu nguyện bởi đức tin trong câu số 7 là một điều rất là quan trọng,
nhưng quan trọng hơn đó chính là sự cầu nguyện với đức tin ở trong câu số 6. 많은 사람들이 7절처럼 말씀만 하사 내 소원 좀 들어주세요라고 기도합니다. Có rất nhiều người cầu nguyện với Chúa rằng xong xin Chúa phán một lời thì điều ước của con sẽ được thành. 그러나 이 6절이라는 믿음의 뿔이 하나님과의 올바른 관계가 없으면요, 기도가 이루어지지 않으면 우리는 하나님을 떠나고 하나님을 저주하고 믿음을 포기해 버립니다. Nếu mà khi mà chúng ta cầu nguyện nhưng mà thực sự chúng ta không có dễ đức tin ở trong câu số 6 thì rất dễ, nếu mà lời cầu nguyện của chúng ta không trở thành hiện thực thì chúng ta có thể đức tin của chúng ta sẽ bị ly lay và chúng ta sẽ nghi ngờ Chúa. 우리 모두 말씀만 하사 내 하인을 낫게 하소서라고 우리의 기도의 제목과 소원을 품고 기도합시다. Thưa anh chị em, tất cả chúng ta hãy cùng cầu nguyện với Chúa. Chúng ta hãy trình dâng lên Chúa những nhu cầu và ao ước của mình và hãy cầu nguyện với Chúa giống như lời cầu nguyện rằng xong xin Chúa phán một lời thì con sẽ được lành ở trong câu số 6. 그런데 더 중요한 것은 나는 합당하지 않습니다. 나는 아무 자격이 없습니다. 오직 주님만 영광 받으십시오. 오직 주의 뜻대로만 행하십시오. 라고 기도해야 합니다. Và quan trọng hơn, các anh chị em ơi, chúng ta hãy cùng cầu nguyện với Chúa rằng Chúa ơi, con biết rằng con không xứng đáng với Ngài, con không có tư cách đến với Ngài, nhưng xin Chúa hãy làm mọi việc theo ý muốn của Chúa, và dù điều mà con cầu nguyện với Ngài không được nhậm thì con cũng xin dâng vinh hiển lên cho Ngài. 그러면 우리 주님이 영광 받으시고 우리를 높여 주실 것입니다. 주님이 우리의 기도를 들으시고 응답하실 것입니다. Và như thế thì Đức Chúa Trời Ngài sẽ được vinh hiển, và khi Chúa được vinh hiển thì Ngài cũng sẽ nâng anh chị em lên. 이것이 바로 제자의 삶입니다. Đó chính là đời sống của một cơ đốc nhân, của môn đồ bước đi theo Chúa Giêsu. 사랑하는 성도 여러분, 사람들은 우리의 행위와 삶을 보고 감동을 받지만 예수님은 우리의 믿음을 보고 감동을 받으십니다. Thưa anh chị em, mọi người thì nhìn thấy những việc mà chúng ta làm thì họ cảm động, nhưng Đức Chúa Trời Ngài nhìn đức tin của chúng ta và Ngài cảm động. 백부장의 특별한 마음, 그의 착한 행실은 그의 믿음에서 완성이 됩니다. Tấm lòng đặc biệt và phi thường của thầy đội, sự thấu hiểu và quan tâm đến người khác của ông được hoàn thiện hơn bởi đức tin của thầy đội nơi Chúa. 그리고 그의 믿음이 그의 행동의 근거가 됩니다. Và đức tin của thầy đội chính là cơ sở cho mọi hành động của ông. 행함이 없는 믿음은 죽은 믿음이지만 믿음이 없는 행함은 아무것도 아닙니다. Đức tin mà không có việc làm là đức tin chết, nhưng việc làm mà không có đức tin thì cũng chẳng có ý nghĩa chi. 이렇게 믿음으로 하나님께 감동을 드리고 Vì vậy nên là bởi đức tin mà sẽ làm cho người khác cảm động. 삶으로 사람들에게 감동을 주는 Bởi đức tin thì sẽ làm cho Đức Chúa Trời sẽ cảm động, và bởi đời sống của chúng ta thì cũng sẽ làm cho mọi người cảm động. 우리 모든 성도님들이 되시기를 주님의 이름으로 축복합니다. Trong danh Cứu Chúa Giêsu, tôi cầu nguyện xin Chúa Ngài chúc phước cho các anh chị em, để rồi các anh chị em cũng sẽ bởi đức tin của các anh chị em mà sẽ làm cho Đức Chúa Trời cũng như là mọi người cảm động. 아멘. Amen. 잠깐 기도하겠습니다. 한국어로. Tôi xin phép cầu nguyện dâng lên Chúa lời cầu nguyện. 사랑해 주님 감사드립니다. 백부장의 믿음이 예수님께 감동이 되었고 그의 선한 행동과 이해하는 그의 삶의 태도가 사람들에게 감동을 주었음을 봅니다. 하나님, 하이퐁 안에 살아가고 있는 우리 모든 우리 성도님들이, 하이퐁 교회의 성도들이 이렇게 하나님께 믿음으로 감동을 주고 또 사람들에게 삶으로 감동을 주는 교회와 성도가 되게 하여 주시옵시고, 이 교회 가운데 우리 모든 성도님들 가운데 하나님의 은혜와 축복이 가득하게 하여 주시옵소서. 특별히 코로나로 힘든 이 시대 가운데 남다른 사랑과 섬김과 믿음으로 말미암아 하나님의 살아계심을 선포하고 드러내고 또 그렇게 선포하고 찬양하고 믿음으로 살아가며 기도하는 모든 이들에게 하나님께서 예배하신 복과 은혜로 충만하게 채워 주시옵소서. 이 모든 것 주님 손에 올려드리며 예수님의 이름으로 감사하며 기도드리옵나이다. 아멘.
Xin cảm ơn Mục sư Cần đã chia sẻ. Tôi tin chắc rằng những điều mà ông chia sẻ ở đây, mặc dù thông qua người thông dịch, nhưng mà cảm ơn Chúa, đó cũng là điều mà Chúa đã dạy dỗ chính mình ông và cảm động để ông cũng truyền tải thông điệp đó đến cho chúng tôi. Hồi nãy Mục sư cũng có nói rằng khi Mục sư nhìn vào các anh chị em ở Hội Thánh Tin Lành Hải Phòng, Mục sư cảm động, thì chính chúng tôi cũng cảm động bởi đời sống, tấm lòng vâng phục cũng như là sự tận hiến của Mục sư, không phải ở đất nước, ở dân tộc hay là ở nơi quen thuộc của mình, nhưng chính Mục sư, cả gia đình bà Mục sư, ông hai cháu đã sang đây theo tiếng gọi và sự sai phái của Chúa. Và chúng tôi cũng tin chắc rằng có những điều chúng tôi không nhìn thấy, nhưng Mục sư, gia đình Mục sư cũng như Hội Thánh Hàn Quốc cũng đã cầu thay và giúp đỡ cho chúng tôi trong suốt những năm tháng qua. Sự phục vụ và tận hiến của Mục sư cũng là điều khiến cho chúng tôi cảm động rất là nhiều. Và cảm ơn Chúa bởi vì Chúa không đặt để chúng ta đứng một mình, nhưng chúng ta có những anh chị em trong đức tin. Hôm nay thầy đổi ở thành Capernaum là một tấm gương khiến cho Đức Chúa Trời cảm động, nhưng tôi tin chắc rằng ngồi tại đây, công phục vụ của từng ông bà anh chị em ở đây, dầu nhìn thấy được hay dầu thầm lặng, cũng đã khiến Đức Chúa Trời cảm động. Và tôi ước ao rằng mỗi người chúng ta sẽ ao ước để đời sống và đức tin của chúng ta không phải chỉ để cho người khác nhìn thấy hay để cho người khác cảm động, nhưng chính Đức Chúa Trời cảm động. Và bắt đầu bằng một sự trung tín trong cả việc vâng lời dâng hiến. Chúng ta sẽ cùng bước vào thì giờ dâng hiến ngày hôm nay không phải vì ép uống, nhưng vì vui lòng và vì lòng cảm tạ. Xin chúng ta cùng tôn vinh Chúa với bài hát Dâng Chúa đời con. Xin dâng Chúa cuộc đời con, thời gian, sức lực, không phải khi con cảm thấy hanh thông thuận lợi, nhưng hay khi con gặp nghịch cảnh, dầu khó khăn, dầu cuộc sống này có ra sao, thì xin cùng hãy dâng Chúa và nói với Chúa rằng cuộc đời con thuộc về Ngài. Xin mời trong lúc quý tôi con Chúa cùng ngợi khen Chúa, bài thánh ca này xin mời hai chấp sự sẽ giúp đỡ trong vấn đề dâng hiến. Ngày hôm nay đây, thời gian Chúa ban tặng ta, và không lâu rồi vua Giêsu Chúa ơi quyền sẽ lại lâm, nguyện dâng Ngài tháng năm đó, hồn thân trí lượng đây, muôn điều đẹp quý, thay thuộc Ngài thôi. Ngày hôm nay đây, rồi qua mất cơ hội xa, thành tâm con cầu xin Ngài vui giúp con được sống khôn ngoan, tận trung tận hiến cho Chúa, cùng yêu mến người luôn, thiên đàng mừng đón bao chiều Ngài ban. Hôm nay con dâng Ngài tuổi xuân tài trí của con, mỗi giây phút con sống đầy Chúa ban diệu kỳ, trong ơn yêu thương Ngài, hiến dâng Ngài tứ sinh con, khấn xin linh lời tràn tuôn Hallelujah. Trước khi được mời ông Vũ Văn Chín sẽ là người cầu nguyện cầu thay cho chúng ta trong buổi sáng ngày hôm nay, tôi xin điểm sơ qua những nội dung cầu nguyện. Xin quý tôi con Chúa sau khi biết những thông tin này cũng nhớ đến trong thì giờ cầu nguyện cá nhân của mình ở tại nhà. Chúng có 7 nội dung mà chúng tôi muốn gửi đến hầu cho chúng ta cùng hiệp lòng cầu nguyện. Xin Chúa cho dân tộc Việt Nam ăn năn tội lỗi và trở lại tôn thờ Chúa. Xin Ngài cũng thương xót và cứu đất nước chúng ta trước đại dịch Covid-19. Điều thứ hai, xin Chúa gìn giữ thành phố và người dân Hải Phòng trong sự bình an trước sự lây nhiễm của dịch bệnh. Xin Chúa thương xót và bảo vệ các hội thánh tại các tỉnh thành miền Nam trong vùng dịch bệnh. Chúa chữa lành cho các tôi con Chúa để hầu qua đó danh Chúa được sáng và chúng ta thêm lời ngợi khen. Xin Chúa ban